Này, Băng Băng, cô đi đâu thế? Cô đi đâu hả? Cô đi đâu thế? Cô định đi đâu? Có phải cảm thấy bí mật của cô bị lật tẩy rồi không? Mấy người ngồi xuống kia đi. Hôm nay anh dẫn anh ta đến đây là sự sỉ nhục lớn nhất đối với tôi. Ngồi kia đi, đừng kéo tôi qua đó. Hôm nay tôi dẫn anh ta đến đây, tôi nói cho cô biết là để vạch trần bộ mặt thật của cô. Đừng cái nữa, hiểu chưa? Ngồi xuống kia đi, tôi không chơi với anh nữa, không chơi với tôi nữa à? Cô nghĩ đây là trò chơi sao? Có phải cô cảm thấy bí mật của mình lộ rồi không? Cô không kiểm soát được nữa à? Tôi nói cho anh biết, anh còn mặt mũi đến tìm tôi à? Tôi có mặt mũi, rốt cuộc ai mới có mặt mũi? Cô nợ tiền của cả hai chúng tôi, cô còn nói chúng tôi có lợi gì không? Hạo Thần, anh im miệng lại được không? Lập Thành, ngồi kia, sao tôi phải ngoan ngoãn ngồi đó? Nói chuyện cứ để đó, ngồi kia đi, ngồi kia, ngồi tử tế vào, tôi nói với anh, dựa vào đâu tôi phải ngồi đó? Hôm nay phải nói rõ ràng mọi chuyện, tôi dám dẫn người đến đây, chứng tỏ rằng cô chính là kẻ lừa đảo. Nói nhỏ thôi, Lập Thành, ngồi xuống kia. Nhìn cái bộ dạng của anh kìa. Có chuyện gì, tôi sẽ nói rõ với anh. Có chuyện gì, tôi sẽ nói rõ với anh. Ngồi lên kia, Hạo Thần ngồi, Lập Thành ngồi. Ngồi kia, dám ngồi không? Có phải không dám nói không? Tôi có gì mà không dám ngồi? Đừng nói nữa. Hạo Thần, luật sư đang ngồi kia kìa. Nếu thật sự có chuyện liên quan đến tiền, luật sư của chúng tôi sẽ giúp giải quyết, được không? Băng Băng, lại đây, quay lại, ngồi xuống. Anh giúp em, lại đây. Nếu em thực sự có lý, ngồi xuống kia, chúng ta sẽ nói mọi chuyện rõ ràng từng chút một. Đúng, ngồi đi. Được, hôm nay muốn nói rõ hết mọi chuyện, đúng không? Không vấn đề gì, tôi sẽ đối chất với anh. Cô đúng là biết diễn thật đấy, người phụ nữ này. Tôi biết diễn à? Thật sự biết tự thêm drama cho mình. Hôm nay anh đến đây đóng vai gì hả, Trương Hạo Thần? Anh đến để đóng vai gì? Cô nợ tiền của cả hai chúng tôi, còn hỏi tôi đóng vai gì? Yên lặng. Nói trắng ra, Băng Băng, cô cầm tiền của cả hai chúng tôi, cầm tiền của anh em tôi rồi trốn mất. Cô có thể đừng đi hại người khác nữa được không? Vừa nãy ở dưới tôi nghe rõ rồi. Cô muốn làm nữ cường nhân của mình. Được thôi, cô cứ làm nữ cường nhân, nhưng đừng đi hại người khác nữa, được không? Tôi hại ai? Tôi hại anh cái gì? Cô hại ai? Cô hại họ, hại tôi. Cô hại ai? Tôi hại hai người cái gì chứ? Người đàn ông nghi ngờ vợ mình chuyên đi lừa hôn. Vì thế, anh ta liên lạc với bạn trai cũ của vợ. Cả hai quyết định hợp sức vạch trần bộ mặt giả dối của cô ấy. Nhưng người phụ nữ đối mặt với hành động của chồng cũng chẳng hề yếu thế. Cô hét lớn, cùng lắm thì ly hôn. Người phụ nữ trong video tên là Băng Băng. Chồng cô, Lập Thành, thậm chí còn dẫn bạn trai cũ của cô, Hạo Thần, lên sân khấu và nói rằng Băng Băng là một kẻ lừa đảo. Băng Băng tức giận đến xấu hổ, lập tức đứng dậy định bỏ đi. Thấy vợ có vẻ muốn trốn chạy, chồng vội vàng ngăn lại và nói rằng hôm nay nếu vợ không giải thích rõ ràng thì đừng hòng đi đâu. Cùng lúc đó, người bạn trai cũ đứng bên cạnh cũng chạy đến lớn tiếng chỉ trích. Mục đích hôm nay đến đây là để vạch mặt cô ta. Nếu giờ để cô ta đi thì tiền của tôi và Lập Thành biết đòi ai? Vậy tại sao cả hai người đều nói Băng Băng là kẻ lừa đảo? Giữa họ rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Cô ấy là bạn gái cũ của tôi. Bạn gái cũ, hai người từng hẹn hò. Tôi và người phụ nữ này ở bên nhau khoảng 1 năm rưỡi trước khi cô ấy quen anh ta. 1 năm rưỡi. Lúc yêu nhau, tình cảm rất tốt. Dù là đối với cô ấy hay gia đình cô ấy, tôi đều rất chu đáo, rất quan tâm. Cô ấy đối với tôi cũng rất tốt. Tôi cảm thấy mình đã tìm được tình yêu đích thực. Lúc bàn đến cưới xin là định hôn, tôi đưa cho cô ấy 6 vạn tiền định kim. Sau đó, bao nhiêu tiền tôi cúng, tôi và gia đình cố gắng xoay sở, rồi đưa hết cho cô ấy. Nhà cô ấy đòi sính lễ 25 vạn, đúng không? Cần gì thì tôi đã chuẩn bị sẵn hết. Chỉ có 6 vạn thôi sao? Định hôn là trước khi đính hôn sẽ ăn một bữa cơm. Ăn xong thì đưa 6 vạn tiền định tình. Còn chưa tính đến sính lễ. Đúng. Lúc đó đã bàn đến chuyện sính lễ chưa? Chuyện gì? Đã bàn về sính lễ trước chưa? Sính lễ đã bàn trước rồi. Tôi chẳng có gì trong tay. Trong đám bạn của cô ấy, tôi đã bàn với gia đình. Đại khái là đưa khoảng 25 đến 30 vạn. Anh đưa nổi không? Cô biết tôi không đưa nổi à? Anh làm gì? Tự anh không biết sao? Anh làm công việc gì? Không biết à? Gia đình anh làm gì? Không biết à? Mua nhà của gia đình anh? Không biết à? Nhà tôi có 2 căn nhà, tôi chưa nói với cô sao? Hạo Thần nói rằng anh và Băng Băng từ khi quen biết đến bàn chuyện cưới xin khoảng 1 năm rưỡi. Trong khoảng thời gian này, tình cảm của họ luôn rất tốt. Băng Băng đối với gia đình anh cũng rất tốt. Gia đình đều đồng ý cho hai người ở bên nhau. Hạo Thần cũng nghĩ Băng Băng là tình yêu đích thực của mình. Vì thế, anh bàn với Băng Băng về chuyện cưới xin. Tuy nhiên, Băng Băng nói rằng ở chỗ cô ấy có một phong tục. Khi đính hôn, nhà trai cần đưa một khoản tiền để thể hiện tình cảm với nhà gái.
Nghe nói đây là phong tục ở chỗ Băng Băng. Hạo Thần tỏ ra thông cảm và tôn trọng, quyết định khi đính hôn sẽ đưa Băng Băng 6 vạn. Đợi đến khi cưới, sẽ đưa thêm 25 đến 30 vạn tiền sính lễ cho Băng Băng. Khi Hạo Thần kể xong những chuyện này, Băng Băng lập tức chất vấn, cho rằng nhà Hạo Thần chẳng thể có nhiều tiền như thế. Nghe vợ nói vậy, trong là Lập Thành không kìm được lên tiếng. Vì cô ta vừa nói, cô ta nghĩ anh ấy không có 25 vạn, anh ấy không có tiền. Có lẽ là vậy. Cô ta phát hiện người đầu tư thất bại nhắm sai người. Nhà này có vẻ nhắm sai rồi. Nhắm 1 năm mà sai. Nhanh chóng chuồn đi tìm người tiếp theo. Người dẫn chương trình, nhà tôi thực ra thế nào? Thực ra có nhiều thứ tôi chưa nói với cô ấy. Tình hình cụ thể nhà tôi không dám nói với cô ấy. Vì sao? Vì lúc đó, tôi định sau khi cưới xong, tôi sẽ cho cô ấy một bất ngờ lớn. Thực ra nhà tôi điều kiện khá tốt. Thuộc tầm trung thượng, không phải quá tốt. Tầm trung thượng à? Anh đang nói gì vậy, Hạo Thần? Anh hiểu không? Vì giờ anh lại nói không đưa nổi tiền. Cứ như hình ảnh trang trọng mà họ nói. Hiểu không? Chuyện này liên quan gì đến tiền trong lòng cô? Cô ta đã lộ rõ bản chất. Ý của tôi là, tôi không phải nói là tôi coi trọng tiền của họ. Tôi không muốn nợ họ. Hạo Thần cho rằng, dù gia đình không quá giàu có, nhưng ở địa phương cũng thuộc tầm trung thượng. Chỉ vài chục vạn tiền sính lễ, nhà làm sao không lo nổi. Huống chi nhà có 2 căn nhà, bán 1 căn cũng được vài triệu. Đối diện với việc bạn trai cũ khoe nhà giàu thế nào, Băng Băng tỏ vẻ khinh thường, rồi nói rằng, bố anh từng gọi điện cho tôi. Anh không biết chuyện này, đúng không? Bố anh nói với tôi nhà anh không lo nổi số tiền sau này. Dù có lo được cũng phải đi vay người trong làng. Nhưng bố anh vừa nói phải đi vay tiền, tôi mới nói không cần. Đó là nói cho cô nghe đấy. Không ngờ cô lại thật sự như vậy. Cô nghĩ tôi không có tiền. Rồi cô quăng thẳng 6 vạn này, rồi nhẫn tâm nói, được. Băng Băng kể chi tiết về lần bố của bạn trai cũ gọi điện. Cô nói lại rõ ràng. Trong cuộc gọi, bố của bạn trai cô nói rằng khi đính hôn, đã đưa 6 vạn, hy vọng nhà Băng Băng giảm bớt tiền sính lễ. Ông còn bất lực nói, nếu Băng Băng không chịu nhượng bộ, thì dù có phải bán nhà, vay khắp nơi cũng sẽ lo đủ tiền sính lễ. Băng Băng rất không hiểu, vì ban đầu đã hứa hẹn, sao giờ lại gọi điện, xin giảm tiền sính lễ. Lúc này, Hạo Thần cũng mở miệng giải thích. Hạo Thần, bố tôi gọi điện như vậy là vì ở chỗ chúng tôi, thực ra là muốn xem cô gái này, là muốn xem phẩm chất của cô ấy thế nào. Cô lấy chuyện này để nói về người ta. Tôi lấy cái gì? Thực ra không phải vậy. Ở chỗ chúng tôi, ai cũng làm thế, cố gắng ép tiền sính lễ xuống thấp một chút. Nhưng những gì cần đưa, chúng tôi vẫn sẽ đưa. Về những gì Băng Băng đã kể, bạn trai cũ Hạo Thần giải thích rằng, bố anh chỉ muốn thử xem Băng Băng có thật lòng với anh không, vì cô là con người ham tiền và vật chất. Tuy nhiên, Băng Băng lại rất tin lời bố Hạo Thần nói, cho rằng nhà Hạo Thần không muốn đưa sính lễ. Thế là cầm 6 vạn tiền định kim rồi bỏ đi. Nhưng sự thật có đúng như vậy không? Hạo Thần nói rằng, kể từ sau khi bố anh gọi điện cho Băng Băng, Băng Băng trở nên rất bất thường. Cô ấy còn nói không muốn cưới sớm, muốn ra ngoài kiếm thêm tiền. Nhưng thiệp cưới của họ đã gửi đi hết rồi. Giờ họ hàng bạn bè nhà anh đều biết anh sắp cưới vợ, nên Hạo Thần từ chối yêu cầu của Băng Băng. Nhưng ngay ngày hôm sau, Băng Băng biến mất. Lúc này, Hạo Thần nói, mọi thứ đã chuẩn bị xong xuôi. Rồi anh biết chuyện gì xảy ra không? Chuyện gì? Biến mất luôn. Tôi gọi điện cho cô ấy, một cuộc cũng không nghe. Rồi bạn của cô ấy, tôi gọi cho bạn cô ấy, bị chặn số luôn, chẳng liên lạc được gì. Rồi tôi đến nhà tìm bố mẹ cô ấy, không mở cửa. Tôi gõ cửa cũng không ai mở. Rồi từ cửa sổ, tôi thấy mẹ cô ấy đang nấu ăn. Tôi nói, bác ơi, con gái bác đi đâu rồi? Bác ấy đóng sầm cửa sổ lại ngay. Cô ấy còn đi đâu được nữa? Anh làm gì? Tự anh không biết sao? Không biết à? Tôi nghĩ chắc cô ấy đi Phúc Kiến rồi. Mà tôi còn chưa đồng ý gì. Chúng tôi sắp cưới đến nơi rồi. Còn 2 ngày nữa là cưới. 2 ngày trước, thiệp cưới cũng gửi hết rồi. Đúng thế, gửi hết rồi. Chẳng có lý do gì, chẳng có mâu thuẫn gì. Không có một chút mâu thuẫn nào. Rồi anh nghĩ, đó là vì anh nghĩ không có. Sau khi Băng Băng biến mất, một chiếc vali lớn ở nhà, cái túi xách trị giá cả vạn tệ và mỹ phẩm Băng Băng hay dùng cũng biến mất theo. Thấy cảnh này, Hạo Thần hoang mang tột độ. Anh cố liên lạc với Băng Băng, nhưng không sao liên lạc được. Ngay cả gọi cho bạn của Băng Băng, cũng phát hiện mình bị chặn số. Bất lực, Hạo Thần đến nhà bố mẹ Băng Băng. Qua cửa sổ, anh thấy mẹ Băng Băng đang nấu ăn. Thế là, Hạo Thần hỏi Băng Băng đi đâu rồi, nhưng mẹ Băng Băng như không nghe thấy, đóng sầm cửa sổ lại. Lúc này, Hạo Thần bắt đầu cảm thấy mình bị lừa. Tại chương trình, anh thẳng thừng mắng Băng Băng, nói cô là một kẻ lừa đảo từ đầu đến cuối, còn mắng cô không biết xấu hổ, vì tiền mà bất chấp thủ đoạn. Nghe vậy, Băng Băng đáp lại, cô chẳng đáng với số tiền đó. Sao tôi phải đi lừa anh?
Nếu tôi muốn lừa, tôi phải lừa người. Có 100 vạn chứ, mới đáng để tôi lừa. Anh không có tiền, tôi lừa anh làm gì? Anh có đáng để lừa 100 vạn không? Lập Thành, soi gương đi, cô có đáng 100 vạn không? Lập Thành, Lập Thành, Lập Thành, chúng ta đừng vội, cô ta quá giỏi lừa người. Không phải, cô dừng lại chút. Lừa xong anh ta, lừa tôi, giờ lại lừa anh. Nghe tôi nói, bất kỳ kẻ lừa đảo nào cũng phải tìm người có tiền để lừa, đúng không? Tôi không phải nói tôi chỉ cần tiền. Anh không có tiền, cả hai người đều không có tiền. Sao tôi phải lừa? Vì cô không tiếp cận được người có tiền. Cô lừa anh ta, cô thấy anh ta không lo nổi xính lễ sau này. Cô lừa lấy 6 vạn rồi chuồn. Tôi thấy các anh thật buồn cười. Cô lừa hết tiền xính lễ của tôi, rồi tìm đủ thứ lý do mâu thuẫn. Cô nói muốn. Nghe hai người đàn ông nói, Băng Băng chỉ thấy buồn cười đến cực điểm. Băng Băng nói, nếu muốn lừa tiền, cũng phải tìm người có tiền để lừa. Hai người đàn ông này chẳng có đồng nào, thì có gì đáng để lừa? Chồng Lập Thành đáp lại ngay, với cái vẻ ngoài của cô ta, chẳng có đại gia nào thèm để mất. Chỉ tại tôi và bạn trai cũ quá ngây thơ nên mới bị lừa. Lập Thành cho rằng, Băng Băng phát hiện không lừa được thêm tiền, nên cầm 6 vạn rồi bỏ đi. Và bây giờ, tiền xính lễ của tôi cũng rơi vào tay Băng Băng. Cô ta lại dùng cách tương tự để biến mất. Lập Thành nói rất kiên quyết, cố gắng vạch trần bộ mặt thật của Băng Băng, để người khác không bị cô ta lừa nữa. Lúc này, Băng Băng cũng không chịu thua, nói rằng, Hạo Thần, tôi hỏi anh, hôm nay đến đây làm gì? Đến đòi tiền, nghe không hiểu à? Đòi tiền gì? Đến đây là vì cô, để đòi lại tiền. Tiền của tôi có thể không cần, nhưng tiền của anh em tôi, đừng hòng không trả, vì tôi thấy cô đúng là một người đặc biệt. Bao lâu nay, anh đến gần nhà chúng tôi, nên nào cũng nói với hàng xóm tôi là kẻ lừa đảo. Băng Băng lớn tiếng chất vấn mục đích bạn trai cô đến đây. Bạn trai cô thẳng thắn không chút do dự. Anh ta đến đây để giúp Lập Thành đòi tiền. Anh ta nói 6 vạn của mình có thể bỏ qua, nhưng nhất định phải đòi lại tiền cho anh em. Người thầy tư vấn tình cảm đứng bên lặng lẽ quan sát, lúc này cũng không kìm được, nói rằng, sao hai người lại trở thành anh em? Đây là một chuyện rất thú vị đối với tôi. Người dẫn chương trình, nói trắng ra thì, giờ tôi đã kết hôn rồi. Anh ấy với tôi là đồng cảnh ngộ. Tôi thấy với những chuyện tình cảm trước đây, tôi đã nhìn thoáng ra rồi. Nhưng hôm đó, Lập Thành tìm đến tôi, và câu chuyện của anh ấy rất giống tôi. Anh hiểu không? Thế anh ta tìm anh thế nào? Tìm anh làm gì? Vì trước đó, cô ấy không phải biến mất sao? Lúc đó tôi cũng bận lắm. Rồi tôi tranh thủ đến nhà cô ấy, rồi hỏi mẹ cô ấy, hỏi về tình hình của cô ấy. Nhưng họ chẳng thèm để ý tôi. Thế là tôi làm ầm lên một chút, bảo mẹ cô ấy ra nói chuyện, giải thích xem rốt cuộc cô ấy đi đâu, cho tôi một cách liên lạc. Anh gọi đó là làm ầm lên một chút à? Ở chỗ chúng tôi, để tôi nói xong đã, được không? Để tôi nói xong, được không? Anh có lý gì? Chuyện này không quan trọng. Hai người quen nhau từ bao giờ? Mới vài ngày trước. Lúc trước tôi đến tìm cô ấy, rồi lúc đó, cô ấy không phải cũng bỏ đi sao? Cũng về Phúc Kiến rồi. Rồi lúc tôi đến nhà cô ấy, tôi cũng làm ầm lên một trận, vì tôi muốn cô ấy. Rồi mẹ cô ấy nói, năm ngoái cũng có người làm ầm lên. Hai người gặp nhau đi, kết nghĩa anh em luôn. Có phải thế không? Không phải kết nghĩa anh em, là vì họ. Lúc anh ta làm ầm lên, rồi hàng xóm đến, thấy chúng tôi đúng là có duyên. Hàng xóm nhiệt tình, thấy hai anh đúng là cùng cảnh ngộ. Thầy tư vấn tình cảm rất khó hiểu. Hai người đàn ông này, trong cuộc sống chẳng có chút giao thoa, sao lại thành anh em được? Thế là thầy hỏi họ quen nhau thế nào. Lập Thành giải thích rằng, sau khi cưới, Băng Băng cũng biến mất, cũng không liên lạc được. Anh đến nhà bố mẹ Băng Băng. Kết quả, mẹ vợ đối xử với anh, y như lúc đối xử với Hạo Thần. Chẳng thèm để ý, bất lực, Lập Thành làm ầm lên một trận ở khu nhà. Sau đó, hàng xóm đến xem náo nhiệt, thấy tình cảnh của anh giống Hạo Thần, liền cho Lập Thành số liên lạc của Hạo Thần. Hai người nói chuyện, mới nhận ra cả hai đều bị lừa, nên quyết định hợp sức đối phó với Băng Băng. Lúc này, lời kể của hai người đàn ông giống hệt nhau, nhưng sự thật có đúng như họ nói không? Lúc này, người dẫn chương trình hỏi, hai người ở bên nhau hơn 1 năm rồi, 1 năm rưỡi, gần 2 năm rồi. Nếu như họ cưới từ tháng 3 đến tháng 5, 2 tháng mà kiếm được 19 vạn 9, tôi thấy tỷ lệ đầu tư và lợi nhuận. Trước tiên cứ cho là cô ấy lừa tình đi, cũng không đến mức đó, nhưng hơn 1 năm chỉ để lấy 6 vạn, tôi thấy có gì đó không hợp lý. Người dẫn chương trình, 6 vạn đó chỉ là tiền định kim thôi. Anh biết không, phần sau anh cũng chẳng đưa. Phần sau, tôi còn chưa cưới, sao tôi phải đưa? Cô ấy biến mất rồi, chúng tôi chuẩn bị cưới. Cưới xong, rồi tôi sẽ đưa hết phần còn lại cho cô ấy. Nếu cô ấy là kẻ lừa đảo, cô ấy không nên biến mất. Hơn 1 năm mà chỉ được 6 vạn. Đây là một vụ lừa thất bại. Sao cô ấy không đợi anh đưa 25 vạn, lấy được tiền, rồi lại như cách đối phó với Lập Thành,
từng bước đòi hỏi thêm, tăng giá tiền, ép anh phải ly hôn với cô ấy. Từ góc nhìn của người dẫn chương trình, nếu Băng Băng thực sự là kẻ lừa đảo, chẳng đời nào bỏ ra 1 năm rưỡi chỉ để lừa 6 vạn. Nói một cách không hay lắm, kẻ lừa đảo như thế thì quá kém cỏi. Nếu thực sự là kẻ lừa hôn chuyên nghiệp, chắc chắn không mất nhiều thời gian thế và gây lùm xùm với hai người như vậy. Nên theo người dẫn chương trình, Băng Băng cùng lắm là bỏ trốn khỏi hôn lễ, chứ không phải lừa hôn. Vậy tại sao Băng Băng lại bỏ trốn? Băng Băng sợ hãi điều gì? Tiền thì tôi giữ đây. Xảy ra một vụ tai nạn giao thông nhỏ, lúc đó không quá nghiêm trọng, nhưng cũng phải phẫu thuật. Mà răng cũng bị gãy, lúc đó tôi nhớ là gãy mấy cái răng phía sau, cả răng cửa phía trước, có một cái trên cùng. Làm răng thì đắt lắm, một cái răng, đôi khi một cái răng, nếu làm hoàn chỉnh, có cái gãy một nửa, có cái rụng hẳn. Nếu làm hoàn chỉnh, mất khoảng hơn 1 vạn. Lúc đó răng gãy, rồi lúc đó dùng da ở chân. Đến giờ ở chân anh ấy, phần đùi trong này, không 16 mũi. Phẫu thuật lúc đó chúng tôi chẳng có tiền. Nghĩ mà xem, lúc đó tôi vừa tốt nghiệp, còn đang tìm việc. Lúc đó chẳng có tiền. Anh ấy lương thẳng có 3.000 tệ. Phẫu thuật thì tiền đâu ra? Từ đâu ra? Chẳng lẽ về xin gia đình? Anh ấy không muốn xin gia đình, tôi cũng không muốn xin gia đình. Thế là chỉ còn 6 vạn đó để lấy ra. Cuộc sống tôi muốn không phải thế này, không phải như bây giờ, ngày ngày ăn chơi. Tôi không muốn chỉ sống tốt trước mắt, tôi muốn nghĩ cho tương lai. Sau này nếu có con thì sao? Tôi luôn nói với anh ấy, anh có thể làm dẫn chương trình, làm như một công việc bán thời gian, lương tháng 3.000 tệ, đủ tiền tiêu vặt không vấn đề. Nhưng anh phải có một công việc chính thức, anh phải mỗi ngày đi làm chứ không phải là một ngày. Cả tuần có khi chỉ nhận một việc, một tháng nhận 3 việc, còn lại 7 ngày nằm dài ở nhà. Tôi thì ngày nào cũng đi làm. Một tháng tôi kiếm được khoảng 5-6.000 tệ, còn anh ấy một tháng 3.000 tệ, chỉ làm vài việc. Tôi nói anh có thể làm việc đó như nghề tay trái, nhưng phải có một nghề chính, đúng không? Không sai chứ? Lúc đó vừa tốt nghiệp mà. Vừa tốt nghiệp, tôi yêu. Thái độ sống của tôi, kỳ vọng cũng khá cao. Tôi không quá coi trọng tiền. Anh ấy theo đuổi tự do. Tôi thấy với chuyện tiền bạc, về sau này, ở tuổi trẻ, chúng ta nên đi chơi, tự do, cảm nhận cuộc sống, du lịch các kiểu. Tôi muốn hỏi, chuyện sau này, hết tuổi trẻ rồi thì sao? Đến lúc đó hăng tính, thật phóng khoáng. Băng Băng kể về bạn trai cũ, thời điểm bị tai nạn giao thông, vì cần phẫu thuật, mà lúc đó cả hai đều vừa tốt nghiệp, chẳng có bao nhiêu tiền tiết kiệm, cũng không nghĩ đến việc vay bố mẹ, đành phải lấy 6 vạn tiền định kim lúc đính hôn để trả viện phí. Về việc rời bỏ Hạo Thần là vì hai người có quan điểm sống khác nhau quá lớn. Bạn trai cũ cho rằng tuổi trẻ nên tận hưởng hết mình, kẻo về già chẳng hưởng được nữa. Còn Băng Băng luôn nghĩ đến việc lập kế hoạch cho tương lai. Vì thế, Băng Băng thấy suy nghĩ của Hạo Thần có vấn đề lớn, liền đề nghị tạm hoãn cưới xin, ra ngoài phấn đấu 2 năm, kiếm thêm tiền, rồi cưới cũng không muộn. Nhưng bạn trai thẳng thừng từ chối và nói rằng thiệp cưới đã gửi đi rồi, phải cưới trước đã. Nên Băng Băng thấy quyết tâm của bạn trai, đồng thời cô cũng không muốn cuộc sống sau này quá vất vả, nên mới chọn rời đi. Nghe xong lý do, người dẫn chương trình nói rằng luật sư Tạ lại đây, nói cho Hạo Thần biết 6 vạn đó có đòi lại được không. 6 vạn đó chắc chắn phải trả lại cho Hạo Thần. Thứ nhất, theo pháp luật, chẳng có khoản phí chia tay, cũng chẳng có phí tổn thất tuổi thanh xuân, tình cảm mà. Cả hai đều đầu tư, ai mất mát gì đâu. 6 vạn là tiền xính lễ mà. 6 vạn đúng là vậy. Tiền định kim mà hai người chưa cưới thì dĩ nhiên phải trả lại. Tôi thấy đây là tặng kèm điều kiện không đạt thì cô phải trả lại thứ tôi tặng cho tôi. Luật sư cho rằng Băng Băng bỏ trốn trước, im lặng rời đi. Hành vi lén lút như thế chắc chắn là sai. Cô ấy phải chủ động trả tiền cho Hạo Thần. Tuy nhiên, khi bạn trai gặp nguy hiểm đến tính mạng, Băng Băng chủ động chi tiền phẫu thuật, nên xét về tình, số tiền này không cần phải trả. Hiểu rõ đầu đuôi sự việc, Hạo Thần cũng nhận ra mình đã hiểu lầm Băng Băng và quay người bước xuống sân khấu, đi thẳng không quay đầu lại. Đến đây mọi việc cũng dần được sáng tỏ. Sau một hồi cân nhắc kỹ lưỡng, người dẫn chương trình quay sang Băng Băng và nói, giờ cô muốn chia tay với anh ta, hay là, nếu được, muốn tiếp tục ở bên anh ta? Tôi muốn về Phúc Kiến ngay bây giờ. Được, tôi nói cho cô biết, muốn về thì về. Đầu óc Hạo Thần có vấn đề. Tôi không phải kẻ ngốc. Cô muốn đi thì cứ đi, muốn đi đâu thì đi. Trả tiền của tôi lại đây. Băng Băng cảm thấy lời nói và hành động của chồng lần này
Thực sự quá đáng. Chẳng chút tôn trọng mình. Hoàn toàn không cần tiếp tục sống với anh ta nữa, nên quyết định rời bỏ chồng. Lúc này, Hạo Thần chẳng quan tâm nhiều nữa. Anh chỉ muốn Băng Băng trả lại tiền xính lễ của mình. Những chuyện khác anh không muốn quan tâm nữa. Vậy thì, mọi người trước màn hình nghĩ hành động của Băng Băng có phải lừa hôn không? Mời mọi người để lại ý kiến ở phần bình luận. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp mọi người kỳ sau.